Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em về một cô làng của sư đoàn tiên phong. Cô làng này có khả năng phòng thủ cực mạnh. Ok. Rồi chúng ta sẽ cùng xem qua chi tiết về cô làng này. Cô làng này là một cô làng của máy chủ 300 ngày và thông tin của cô làng này có tên là Anna Gracia. Đây là một cái cô làng mà dạng phóng viên chiến trường anh em ạ. Nhìn cái bộ design thì cá nhân mình nhìn cái kiểu design này mình cũng không thấy hợp với mắt hoặc là phù hợp với Warpath cho lắm, bởi vì trong dạo gần đây thì cái phần design của bên thiết kế là họ làm theo kiểu hiện đại, chứ còn cái cô làng này là phù hợp với kiểu cổ điển nhiều hơn. Rồi, cô có 3 cái thuộc tính, một là linh hoạt, hai là đồn trú và cái kỹ năng thứ ba là hỗ trợ. Rồi chúng ta sẽ cùng xem về bộ kỹ năng của cô làng này sẽ có những cái gì nhé. Rồi, kỹ năng chiến thuật đầu tiên là nếu như cô làng này đang được triển khai ở trên cánh đồng, trên bản đồ thì cô sẽ tăng kháng cho tất cả các đơn vị của mình, và thêm những cái đơn vị ở đồng minh trong một ô lưới của bản đồ thêm 35% kháng sát thương nữa. Và nếu như mà cô đồn trú ở trong căn cứ thì nó sẽ tăng cái kháng sát thương cho căn cứ lên đến 30% nữa. Đó, và trong 8 giây. Rồi cái kỹ năng thứ hai là tăng sát thương cho tất cả những cái cho cái đơn vị lên đến 32% khi được đồn trú. Và kỹ năng thứ ba là cái kỹ năng mà có một cái hiệu ứng rất mới, đấy là hiệu ứng mệt mỏi. Nếu như cái mệt mỏi này xảy ra thì đối tượng bị dính cái hiệu ứng mệt mỏi sẽ bị giảm đi 30% hỏa lực nhé. Thì ở đây chúng ta có 30% cơ hội để gây ra hiệu ứng mệt mỏi này, nhưng mình thấy là 30% cũng là một cái con số rất là nhiều. Và 30% hỏa lực cái của đối tượng mục tiêu đi thì đâu đó nó cũng sẽ giảm cái phần sát thương gây ra lên đơn vị của chúng ta đi rất là nhiều. Rồi cái kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng cân bằng, là chúng ta sẽ có búp hỏa lực thêm 15% và độ bền thêm 15% nữa. Ok, đây là một cái dạng là tăng cường hơn so với tử xà Úc Châu và chiến binh mùa đông, kết hợp hai ông chàng này lại thì được cái cô nàng này. Và cái kỹ năng chiến thuật, cái kỹ năng thức tỉnh là chúng ta sẽ có thêm cái nội dung là khi mà được đồn trú ở trong căn cứ thì các cái sĩ quan được đồn trú đó nó sẽ giảm thời gian chuẩn bị kỹ năng, giảm thời gian phát nộ cái kỹ năng đi 0,5 giây. Ok, nhìn cái con số 0,5 giây này thì nhiều anh em sẽ nó chê nó là tại sao nó giảm được ít như vậy, vì giảm như vậy thì nó có tác dụng gì đâu. Xin thưa với anh em là hiện tại là chúng ta đang có thêm hai cái O skill training này là liên quan đến nội dung học kỹ năng sĩ quan, và chính vì có cái học kỹ năng sĩ quan này mà cái 0,5% 0,5 giây này nó sẽ phát huy được khá là nhiều tác dụng. Ok, thì lát nữa thì mình sẽ phân tích cái chỗ này. Rồi, thế thì cảm quan cá nhân của mình là liên quan đến cô làng này thì mình đánh giá cô làng này sẽ phù hợp với những đơn vị liên quan đến phòng thủ về căn cứ nhiều hơn là những cái đơn vị mà chiến đấu ở trên cánh đồng. Tuy nhiên là nếu như chúng ta chơi về phòng thủ căn cứ thì cái kỹ năng này nó đâu đó nó sẽ bị phí mất cái dòng là búp về độ bền lên 15%, bởi vì cái phần độ bền này thì nó chỉ tác dụng khi mà chúng ta đưa quân đội ra bên ngoài. Và cái kỹ năng nữa là gì? Nếu như mà triển khai quân đội bên ngoài thì nó sẽ tăng kháng cho đơn vị lính của mình và đơn vị trong một ô lưới thêm 35%, tức là tăng kháng nữa. Thì cái này nó không được áp dụng trong quá trình mà anh em thủ base ở trong nhà. Do đó là nếu như chúng ta chơi vai trò là phòng thủ giống như cái thuộc tính này của cô thì đâu đó hai cái dòng này nó sẽ không có hiệu quả. Ok. Tuy nhiên là chúng ta đổi lại là chúng ta sẽ có một cái phần sát thương của đơn vị lên đến 32%, một cái con số cực kỳ lớn khi mà được lính đồn trú. Và nếu như chúng ta kết hợp với những cái kỹ năng mà tăng cường sát thương khi đồn trú thì nó đâu đó nó sẽ cực kỳ lớn. Ví dụ như có những cái kỹ năng như thế này là tăng 12,5% sát thương khi đồn trú này. Đấy, và rất nhiều cái sĩ quan đều có cái phần đồn trú này anh em ạ. Ok, đây thì chúng ta sẽ có cái hỏa lực và sát thương của đơn vị lính nó cao hơn. Ngoài ra thì do ảnh hưởng của cái hiệu ứng mệt mỏi mà đối phương nó sẽ bị giảm sát thương đi, thành ra là kết hợp với cái kỹ năng này thì cái căn cứ của chúng ta đâu đó nó sẽ cứng cáp hơn. Và mình đánh giá khá cao về cái phần tiếp thu các ý kiến phản hồi của dev, cho rằng là nhiều người chơi cho rằng là cái độ bền hoặc là cái căn cứ hoặc là cái khả năng chịu đựng
của căn cứ nó cực kỳ thấp ở cái phiên bản 7.0 vừa qua. Thành ra là Dev mới đưa đến cái cô làng này để mong rằng là những cái đơn vị mà thiên về phòng thủ căn cứ nó sẽ được phát huy được nhiều hơn, và cái căn cứ của anh em nó sẽ được cứng cáp hơn rất là nhiều. Thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy ngay là nó có một cái tín hiệu cực kỳ lớn là cái cô làng này có thể sẽ phù hợp với các đơn vị về pháo chống tăng anh em ạ, bởi vì nó phòng thủ mà, pháo chống tăng đó. Và cô làng này nếu như mà đi kèm với cái anh chàng cũng là phòng thủ như này nữa, cũng là pháo chống tăng này nữa thì cực kỳ là tuyệt vời đó. Một cái điểm trừ lớn nhất là gì? Cô làng này không có sát thương kỹ năng sĩ quan đó. Cái cô làng này thì đâu đó nó giống với anh chàng mũi giáo thần đấy là cái điểm trừ. Mũi giáo thần này cũng không có cái sát thương kỹ năng sĩ quan, mà đâu đó nó chỉ có sát thương thuận thôi, cho nên là nó sẽ, mình tính là nó sẽ phù hợp với cái đơn vị là pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong đó, một cái đơn vị mà có lẽ là bị ghẻ lạnh từ rất lâu rồi. Thì đây cũng chính là một cái tín hiệu tốt để hy vọng là trong tương lai sắp tới thì cái đơn vị pháo chống tăng đấy nó sẽ có làm được nhiều nhiệm vụ hơn, thay vì là chỉ cất kho hoặc là làm cảnh như bây giờ. Ok, rồi quay trở lại cái vấn đề là cái kỹ năng của cô làng này mới chỉ có 0,5 giây thì nó có hiệu quả như thế nào. Rồi, xin thưa với anh em, chúng ta có rất nhiều sĩ quan liên quan đến cái việc giảm thời gian chuẩn bị kỹ năng của sĩ quan đi. Ví dụ như anh chàng mũi giáo thần này, anh chàng mũi giáo thần này có khả năng giảm đi 1,5 giây cho tất cả, cho cái sĩ quan phụ của anh ta đi kèm nữa. Đó, tức là nếu như anh ta là sĩ quan chính thì lượt đầu tiên anh ta sẽ có 8 giây. Đấy, và sĩ quan phụ của anh ta sẽ là 9 giây mới phát lộ skill. Sau đó là nó được tác dụng bởi cái dòng này là 1,5 giây. Thì cái lượt sau nó sẽ chỉ còn khoảng độ 6,5 giây thôi, đúng không? 8 giây trừ đi 1,5 giây mà, thì chỉ còn 6,5 giây thôi. Đó, thế thì 6,5 giây đó mà kết hợp được với cái cô làng này, đấy, thì nó sẽ chỉ còn có 6 giây thôi. Vậy là 6 giây thì cái sĩ quan phụ sẽ phát nộ cái kỹ năng ở giây thứ 7. Đó, ở giây thứ 7, đấy là cái thứ nhất nhé. Giây thứ 7 thì nếu như sẽ ra sao nếu như cái giây thứ 7 đó là cái khiên của Lữ Bá Tước Gai hoặc là khiên của Chiến binh Thiết Giáp. Đây, cái khiên này bung được ra này. Đó, hoặc là cái khiên của cô làng này bung ra ở giây thứ 7 so với cái giây thứ 8 như ngày xưa. Đó, so với cái giây thứ 8 như ngày xưa thì nó cực kỳ là khác biệt. Rồi, ngoài ra thì chúng ta cũng còn có anh chàng này. Anh chàng này là một cái anh chàng mà giảm thời gian chuẩn bị kỹ năng sát thương, giảm thời gian chuẩn bị kỹ năng sĩ quan đi 12,5%. Đây là một kỹ năng bị động. Và sẽ ra sao nếu như cái kỹ năng bị động này được cái anh chàng mũi giáo thần này học. Đây này. Nhá. Đấy, anh chàng mũi giáo thần này học kỹ năng này. Vậy là mình tính là gì? 12,5% mà nhân với 8 giây lần đầu tiên thì nó sẽ còn có 7 giây thôi. Vậy là 7 giây thì cái anh chàng mũi giáo thần này phát nộ, và cái giây thứ 8 sẽ là một cái sĩ quan của chúng ta. Ví dụ giây thứ 8 là Lữ Bá Tước Gai đi chẳng hạn. Ok, thay vì là giây thứ 9 như ngày xưa. Rồi, thế thì sau khi phát nộ xong thì đến cái cô làng này bắt đầu phát huy tác dụng là 0,5 giây. Vậy là 7 giây thì bây giờ chỉ còn có trừ đi 1,5 giây của mũi giáo thần nhá, thì còn có 5,5 giây. Và 5,5 giây trừ đi 0,5 giây của cô làng này nữa, vậy là còn 5 giây. Vậy là cứ mỗi 5 giây thì mũi giáo thần phát ra một cái bộ kỹ năng. Và giây thứ 6 thì đến một cái kỹ năng phụ của mũi giáo thần. Và nếu như anh em triển khai Nữ Bá Tước Gai hoặc là Chiến binh Thiết Giáp thì là gì? Cứ giây thứ 6 là nó sẽ bung ra một cái khiên để phòng đỡ cho anh em. Đó, cứ giây thứ 6 hoặc là đấy, cô làng này cũng có thể kết hợp với một trong hai cô làng Nữ Bá Tước Gai và Chiến binh Thiết Giáp để giây thứ 7, giây thứ 8 nó lại bung ra thêm một cái khiên nữa. Bởi vì cái tính năng của cô làng Nữ Bá Tước Gai này nó cho phép là gì? Tất cả các khiên được bung ra nó đều được tính thêm 15% nữa. Được chưa? Và chúng ta cũng còn có thêm một cái thông tin nữa là tăng kháng. Đấy, tăng cái kháng này này, kháng căn cứ thêm 30% trong 8 giây. Cái kháng này cực kỳ hay. Đấy. Ngoài ra chúng ta cũng có một anh chàng nữa cũng tăng kháng cho căn cứ. Đây chính là anh chàng này. Anh chàng này cũng có cái bộ kỹ năng này là tăng kháng. Đó, cho nên là nếu như chúng ta mà cho mũi giáo thần học cái kỹ năng của anh chàng này, đấy, kỹ năng phòng thủ. Đấy, ví dụ như mình cho học như thế này. Ok. Đấy, học như này thì là anh chàng này sẽ tăng thêm 10% kháng cho căn cứ, cộng thêm với cái cô làng Vox này thêm kháng nữa 30% kháng, tức là lúc đó chúng ta sẽ có 40% kháng căn cứ. Một cái con số cực kỳ lớn. Và ở trên bản 7.0 vừa rồi thì anh em có thể, nhiều anh em chưa thể
để ý đấy là gì? Cái cây công nghệ tấn công nâng cao này nó đã được thay đổi là gì? Bây giờ ngày trước nó chỉ tăng kháng cho cái đơn vị lính. Đấy, cho đơn vị lính thôi thì bây giờ nó sẽ đã tăng kháng cho cả căn cứ thêm 10% nữa, nếu như chúng ta nghiên cứu mắc là 10% nữa. Ok. Đó, tăng kháng nhá. Riêng cái nhánh máy bay này chúng ta sẽ có 2 phần đều tăng kháng cả. Vậy là gì? Nhánh máy bay chúng ta có 20%, nhánh pháo binh chúng ta có một cái này nữa là 30% này. Nhánh xe tăng là gì? 40% này. Đấy, và nhánh bộ binh đấy, là chúng ta cũng sẽ có thêm là 50%. 50% này cộng với lại 40% kháng của hai sĩ quan vừa rồi thì anh em thử tính xem là cái căn cứ của chúng ta đâu đó nó cũng sẽ trâu hơn rất là nhiều, được chưa? Nhưng đó chỉ là về mặt lý thuyết thôi. Tại sao lại là về mặt lý thuyết? Là bởi vì là gì? Cái căn cứ của anh em là muốn khỏe, muốn cứng cáp hơn thì ngoài cái việc tăng kháng đó thì chúng ta cần phải tăng cả cái phần gì? Tường thành kiên cố, cái phần độ bền của tường thành. Được chưa? Chúng ta không thể nào mà trụ lâu được bởi vì cái phần độ bền này của chúng ta quá thấp. Độ bền của chúng ta nếu như một người chơi bình thường thì chỉ có khoảng độ 400. Đấy, 400 triệu độ bền. Và 400 triệu độ bền này thì đâu đó nó sẽ trụ cho chúng ta thêm khoảng độ vài giây nữa thôi. Đúng không? Đấy, một vài giây nữa thôi thì mình tính là nó cũng đâu đó nó cũng không có nhiều hiệu quả. Và nếu như ra sao, nếu như đây là một cái bài xây dựng dành cho boss thì chúng ta sẽ thấy với một người chơi có khoảng 1,4 tỷ độ bền thì cái đâu đó cái cuộc chiến mà tấn công các căn cứ của boss nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều. Chưa kể là một loạt các cái kỹ năng về tăng sát thương cũng như là tăng hỏa lực khi đồn trú hoặc là khi phòng thủ thì lúc đó là boss nó sẽ cứng cáp hơn và đâu đó anh em người chơi của chúng ta là muốn tấn công các căn cứ thì sẽ khó khăn hơn rất nhiều. Đây rõ ràng là những cái đề xuất của anh em thôi. Anh em muốn căn cứ nó trâu hơn thì căn cứ của mình nó trâu lên thì căn cứ của boss nó sẽ trâu hơn rất nhiều. Cái đó là chúng ta phải chấp nhận bởi vì anh em đã đề xuất. Ok. Đó, nhiều anh em thì không để ý đến cái đề xuất của mình mà chỉ nghĩ rằng là nó lợi cho mình thôi, nhưng mà xin thưa với bạn là bạn đề xuất có lợi cho mình thì người khác cũng có lợi, và người khác đấy là bao gồm cả boss anh em ạ. Rồi, thế thì trong trường hợp mà chúng ta lên đến 300 ngày mà chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn, trong khi đó là chúng ta không có nhiều tượng vàng thì anh em sẽ cân nhắc những cái kỹ năng nào của cô làng này. Một cái lời khuyên của mình là nếu như chúng ta chơi thiên về phòng thủ thì có lẽ cô làng này xứng đáng để chúng ta đầu tư cùng với cái anh chàng pháo binh này, cũng là một trong số những sĩ quan của 300 ngày. Nó sẽ giúp cho căn cứ của anh em thêm cứng cáp hơn, thêm khỏe mạnh hơn. Ok. Còn nếu như mà chúng ta muốn chơi về tấn công hoặc là muốn chơi về đại khái là không có nhiều tượng vàng để chúng ta đầu tư thì học cái kỹ năng nào là tốt nhất? Ở trong này chúng ta cũng có rất nhiều cái kỹ năng để học. Nếu như chúng ta chỉ có 180 tượng vàng thì bạn có thể học cái kỹ năng tăng phần sát thương khi đồn trú này. Đấy, lên 32%, sau đó cho cái anh chàng pháo binh này học skill của cô nàng này. Ok. Hoặc là nếu như mà chúng ta muốn đánh giã chiến ở trên cánh đồng thì bạn hoàn toàn có thể học cái kỹ năng này để giảm sát thương, giảm hỏa lực của đối phương đi 30%, giúp cho là đồng đội của chúng ta đâu đó nó sẽ bị nhận ít sát thương hơn. Hoặc là nếu như không thì chúng ta cũng có thể học cái kỹ năng này. Đấy. Và một lời khuyên rất đáng giá dành cho bạn là nếu như bạn không chơi theo lối chơi phòng thủ thì có lẽ là không nên chơi cô làng này. Đấy, bởi vì sao? Cả ba cái kỹ năng này nó không phù hợp, đâu đó nó không phù hợp cho, nó không tối ưu, mình gọi là tối ưu đi, nó không tối ưu cho những anh em để chúng ta đánh nhau ở trên chiến trường. Ví dụ như chơi xe tăng, chúng ta dắt rally ở trên chiến trường thì ba cái kỹ năng này nó khá là phế, thì thay vào đó chúng ta sẽ học 180 tượng vàng đó, chúng ta học cái kỹ năng của các sĩ quan khác. Còn nếu như chúng ta đã chơi về phòng thủ thì không thể bỏ qua được cái cô nàng này cộng với lữ bá tước gai. Đây là một trong số 2 sĩ quan mà có lẽ là recommend cao dành cho bạn nếu như bạn muốn chơi phòng thủ căn cứ, hoặc là chơi dạng bay to bay, hoặc là chơi dạng là đưa bay lên chiến trường và nằm ngửa ra đợi kẻ địch đến tấn công bạn, thì 2 cái sĩ quan này là cực kỳ đáng giá. Ok. Rồi, đấy là một vài cái nhận định của mình về các cái sĩ quan mới ra mắt ở bản 7.1. Còn cái việc lối chơi build như thế nào liên quan đến cái phần skill training này thì có lẽ là phải hẹn anh em ở trong các video clip lần sau liên quan đến huấn luyện kỹ năng sĩ quan cho các sĩ quan của 300 ngày. Ok. Còn bây giờ thì video clip mình đã dài. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.